Hát với Nhuận Phát bài tân cổ ha, Vui Bước Chân Ta ha. Xin mời Nhuận Phát nha. Dòng cổ Vui Bước Chân Ta, tác giả Ngô Hồng Khanh. Mời Nam ngâm và hát câu 2 câu 5. Rồi hát câu 2 câu 5 ha. Dạ thân mời. Rồi cảm ơn anh. Tôi muốn đến cùng anh từ đêm đầu nổ súng, nghe giọng nói dịu dàng của các mẹ đón mừng con, để chiều về tắm dòng sông Thạch Hàn thăm trong. Tôi xuống Long Hà tấn công cửa Việt, đêm gió linh bóng nhớ về ta tiếc ba lòng ơi xuôi về đâu mà mang mạc đôi. Tôi muốn thành cánh chim bắn rừng vượt núi để bay vào trận đánh đêm nay. Anh công sự chưa đầu thì ta đứng chung nhau, để ta cùng lắng nghe tim rào rực trôi trào. Giặc đến rồi ta mỉm cười nổ súng. Hay là phải nói người ta. Những phát cái tài nhỏ đủ ông Dũng ha. Có nhỏ hơn thì kêu đại ha. Rộn ràng yêu làm sao từng chồi lá mới xanh tươi, qua phố bom thù ta đạp sát mái bay rơi, sương xuống lạnh hay mồ hôi ta thấm lầm dưới ánh sao duyên long lanh lòng xuân đêm sao thiếu như rằng ngời hay ánh mắt. Chẳng chạy dài và gió biển bạc tình cơn
lòng đất mừng con về gọi mẹ. Ôi giọng nói ngọt ngào dịu dịu của quê hương, mẹ ơi mẹ có vui không mà cầm tay con trẻ mắt rưng rưng mẹ cười. Súng nổ rồi vượt nhanh lên đồng kiếm, đây những bàn chân từ kiểu hài gió cắm, mang sức mạnh căm hờn tối điểm 4000 năm, dìm lũ dằn dưới chân thành con. Thành phố quê ta mấy ngàn đêm lòng gian khổ, nay con về đây làm muôn lượng sống xô vào vinh lụy quân thổ. Đất rộng niềm tin theo chính xe ta đi gió vui mờ, đẹp những bàn chân đạp tung bụi cát, nghe dòng về lời xác thác gọi cháu con. Mỗi bước ta đi bước đồ thù dốc đổ, vui chiều về đêm ả nước tiền dân. Anh về Mỹ chánh La Giang, tôi qua Thạch Thản vui lân lân câu hò. Các bạn